Hóa ra đây là món ngon quý hơn vàng, chỉ nửa ký đã có giá tới 4 triệu. Mỗi năm chỉ hơn 10 ngày thu hoạch, nếu bỏ lỡ phải chờ thêm cả năm. Trứng cá đối muối là vàng mềm của Đài Loan, đây cũng là đặc sản được ưa chuộng nhất nơi đây. Khoảng 10 ngày quanh tiết Đông Chí mỗi năm là mùa thu hoạch cá đối chính. Những con cá đối tươi vừa đánh bắt lên bờ sẽ được chở từng xe về nhà máy chế biến. Công nhân phải lấy trứng trong thời gian ngắn nhất. Mỗi người đảm nhiệm công đoạn rõ ràng, một người rạch bụng cá chính xác, người khác nhanh tay cắt phần nối buồng trứng. Người cuối cùng đảm bảo lấy nguyên vẹn buồng trứng ra. Sau khi lấy trứng phấn, cá đối gần như không còn giá trị, chúng được đóng nhanh vào thùng xốp rồi bán xỉ cho chợ hải sản để bán tiếp. Những thùng trứng cá vàng óng này chính là nhân vật chính. Hôm nay trứng cá đối muối, buồng trứng cá vừa lấy ra còn ẩm ướt, rất mềm yếu. Chúng nằm mềm oạt trên mặt bàn, bề mặt chằng chịt tia máu đỏ li ti, thậm chí có màng mỏng đã rách. Để đảm bảo độ tinh khiết, màu sắc thành phẩm, người thợ phải lập tức vá lại. Phần trứng lộ ra được nhét lại vào màng mỏng, sau đó dùng dây buộc chặt, vậy trứng sẽ không tràn ra nữa. Tiếp đó, men theo đường mạch máu, họ cẩn thận cạo sạch tia máu và tạp chất sót lại. Chỉ khi làm sạch hoàn toàn, cặp vàng mềm này mới bước vào công đoạn ướp muối tiếp theo. Mỗi buồng trứng cá phải phủ kín muối hạt, áp suất thẩm thấu mạnh của muối sẽ hút bớt nước dư thừa bên trong. Đồng thời, trứng cá cũng thấm vị khi mất nước. Khi phần trứng bắt đầu hơi săn lại, công nhân sẽ xếp chúng xen kẽ trên dưới, ngay ngắn trên tấm ván gỗ. Cứ 10 tấm ván xếp thành chồng, phía trên đặt khối đá nặng 15 kg. Cách này không chỉ ép buồng trứng vốn tròn đầy thành hình dẹt đẹp mắt, mà còn đẩy nhanh thoát nước bên trong, từ đó hạn chế vi sinh vật sinh sôi và kéo dài đáng kể thời gian bảo quản. Nhưng yếu tố quyết định hương vị thành công hay thất bại lại nằm ở công đoạn phơi khô tiếp theo. Trứng cá sau khi rửa sạch, muối được trải đều trên ván gỗ rồi đưa ra ngoài trời đón gió biển và ánh nắng dịu nhẹ. Sau thời gian dài phơi nắng hong gió, lớp da bên ngoài nóng lên và căng lại, thậm chí có thể nứt vỡ. Lúc này công nhân sẽ dùng màng mềm của cá đối nhẹ nhàng đắp lên chỗ rách như vá một miếng áo. Sau vài ngày phơi nắng, những vị trí được vá ấy mới tự nhiên hòa liền với lớp da ban đầu. Sau đó, trứng cá lại phải trải qua một vòng rèn luyện mới. Một lớp vải trắng sạch được trải lên tấm ván. Trứng cá vẫn được xếp xen kẽ như trước. Lớp vải sẽ nhanh chóng thấm hút nước và dầu tiết ra trên bề mặt. Cuối cùng, đá nặng lại được đặt lên để ép định hình lần 2. Sau nhiều lần ép nặng và lật phơi, trứng cá đối muối dần mang hình dáng như đôi cánh cân xứng, đường nét dẹt, mềm mại và thanh thoát, tỏa ánh óng sâu thẳm, quyến rũ như hồ phách. Cách thưởng thức món này cũng không thể qua loa. Trước tiên, loại bỏ lớp màng cứng ở phía trên rồi ngâm trong rượu cao lương đậm vị để khử mùi tanh. Sau đó dùng đèn khò nướng ở nhiệt độ cao, mỡ bên trong lập tức phát ra tiếng xèo xèo, nhanh chóng tạo nên lớp vỏ cháy thơm và giòn nhẹ. Khi được thái chéo thành từng lát mỏng, phần bên trong vẫn giữ được độ dẻo mềm, hơi dính răng. Tại Đài Loan, cách ăn kinh điển nhất là dùng kèm một khúc tỏi xanh. Vị cay nồng của tỏi xanh khéo léo cân bằng độ mặn đậm của trứng cá, chỉ còn vị mặn thơm và hương thanh mát lan tỏa trong miệng. Sau khi được hút chân không, trứng cá sẽ được đóng vào những hộp quà trang trọng để bán. Miếng trứng càng dày và nặng, màu sắc càng trong óng, giá trị của nó lại càng đắt đỏ. Từ loài cá được ngư dân 300 năm trước đánh bắt thủ công đến thứ vàng mềm thơm nồng trên bàn ăn ngày nay, trứng cá đối muối không chỉ là món quà của biển cả mùa đông mà còn là chứng nhân cho hành trình vượt biển của tiền nhân. Trong những năm tháng vật chất còn thiếu thốn, ngày nay món ăn ấy còn trở thành lời hẹn ước thầm lặng về những phút giây sum vầy